Yes. Okay, cool. All right, so we see that the nominal and the real value are slightly different, right? The nominal value is the value that measured in money. And actually that is not something we care so much about. We want to see the real value more, right? So for example, the nominal wage and the real wage. So the real wage is something we care more about than the nominal wage. So we care about how much goods and services we can buy using our monthly income or yearly income rather than how much money we have, right? Because how much money we have actually doesn't matter too much when the price is too high. Okay. So in the economy, the amount of money actually depends on also the amount of goods and services. Okay, and we use a velocity of money to refer to what that call the time that one the rate, not the time, the rate that the money change from one person to another person. Okay, or it's called vòng quay của tiền in Vietnamese. They call the money transfer or change from this holder to another holder. Okay, so the velocity of money is the rate at which money change hand from one person to another person. Okay, so for example, we have few indicator here. We have the nominal GDP, right? The nominal GDP, which can be calculated by taking the price level multiplied by the real GDP or the real output. Okay, so we have nominal GDP equal to P or price level multiplied by Y or output. We have M stand for money supply, and we have V stand for velocity or the rate of transferring money from one person to another. So in order to calculate the velocity value, we use a formula you can see there on the slide. V equal to P multiplied by Y, all of those divided by money supply or M. Okay. Ở đây cái velocity of money là vòng quay của tiền các bạn ạ. Chúng ta hình dung rằng là không phải là tiền một người tiêu xong là hết luôn, đúng không? Mà là nó sẽ chuyển từ tay người này sang tay người khác. Thì cái tỷ lệ cái khoảng thời gian mà tiền nó chuyển từ tay người này sang người ta khác thì ta gọi là vòng quay của tiền. Thế chúng ta có thể tính được cái vòng quay của tiền bằng công thức mà các bạn nhìn thấy trên slide kia kìa. Thì đầu tiên là chúng ta có cái GDP, cái GDP danh nghĩa, cái nominal GDP, chứ là GDP danh nghĩa là cái chỉ tiêu tính bằng tiền á. Thì chúng ta lấy cái GDP thực tế nhân với mức giá, hay chính là cái output, cái total output, chúng ta nhân với mức giá, đúng chưa ạ? Thì đây chính là ra cái GDP danh nghĩa. Money supply chúng ta ký hiệu là cái M, và cái V ở đây chúng ta chính là cái vòng quay của tiền, được chưa? Thì cái vòng quay của tiền chúng ta có thể tính bằng là P nhân với Y chia cho M, hay chính là cái GDP danh nghĩa của chúng ta chia cho lượng cung tiền ở trong nền kinh tế. Ok, thế nếu mà chúng ta nhìn vào cái công thức này, chúng ta thấy rằng là nếu mà cái vòng quay của tiền kia mà nó không thay đổi, đúng không? Cái sản lượng Y của chúng ta không đổi, được chưa? Cái M của chúng ta mà tăng lên, đúng không? Thì cái P của chúng ta sẽ tăng lên, đúng chưa? Nếu V không đổi này, các bạn nhìn vào công thức này nhá, chúng ta nhìn thấy nếu V không đổi này, số cái vòng quay của tiền, cái tỷ lệ vòng quay của tiền từ người này sang người kia, thời gian ấy là không thay đổi. Cái output chúng ta sản xuất ra là không đổi, Y không đổi. Mà nếu như cái M tăng lên, tức là lượng cung tiền money supply mà tăng lên,
thì có phải là thằng P nó sẽ tăng không ạ? Được chưa? Thì thông qua công thức này chúng ta lại once again we see that if the money supply increase, then the price level increase as well. Thì chúng ta một lần nữa chúng ta nhìn thấy rằng là nếu mà cái cung tiền mà nó tăng lên, với cái giả định của chúng ta là sản lượng Y không đổi, vòng quay của tiền không đổi, thì cái mức giá P nó sẽ tăng. Đúng không ạ? Hay là cung tiền tăng, giả định các yếu tố khác không đổi, thì mức giá chung sẽ tăng. Đúng chưa? Đó. Thì ở đây chúng ta nhìn thấy này, trong dài hạn cái này là số liệu của Mỹ này. Chúng ta nhìn thấy cái velocity ở cái giá trị bên dưới gần với cái trục hoành á, gần như là một đường nằm ngang. Gần như là một đường nằm ngang, tức là nó chẳng thay đổi gì cả qua thời gian cả, từ năm 1970 cho đến năm 2010, gần như nó không có sự thay đổi gì hết. Tức là cái tỷ lệ quay vòng đấy nó vẫn cứ giữ nguyên trong bao nhiêu năm như vậy. Đúng không? Thế mà cái cung tiền thì nó tăng dần lên, cái cung tiền nó tăng dần đi kèm với cái GDP tăng, cái nominal GDP tăng, cái cung tiền tăng, đúng không ạ? Thì chúng ta thấy là cái mức giá chung sẽ tăng. Cái nominal GDP ở đây nó bao gồm cái sự gia tăng của cả giá và lượng, đúng không? Thế thì lượng tăng thì đã đành rồi, nhưng mà giá cũng tăng lên nữa. Và chúng ta nhìn thấy cái cung tiền ở đây, cái cung tiền M2 kìa, ký hiệu là M2 kìa, nó tăng lên theo thời gian. Đúng không ạ? Chúng ta có cái nominal GDP. Chắc là cái nominal GDP nó là cái đường màu, cô nghĩ là nó là cái đường màu xanh lá cây này. Có cái M2 này là cái đường màu xanh nước biển này. Thì cả hai cái đường này về cơ bản là nó sẽ tăng cùng với một cái mức như nhau, cùng một cái tỷ lệ xem như nhau, bởi vì thông thường là khi mà sản lượng tăng lên, chúng ta mua sắm nhiều hàng hóa dịch vụ hơn, thì cái số tiền tương ứng sẽ phải tăng lên theo. Đúng không ạ? Như vậy thì để chúng ta nhìn quay trở lại cái công thức này, if the I increase, nếu như cái I này tăng này, xin lỗi, cái Y này tăng này, cái output này tăng này, thì cái M nó cũng sẽ phải tăng theo, để đảm bảo rằng cái velocity của chúng ta là nó giữ nguyên. Over time mình nhìn thấy in long term là cái velocity này là gần như không thay đổi, đúng không? Gần như là không phải mấy, không phải mấy đâu, mà là 3-4 gì đấy, tỷ lệ 3-4 gì đấy. Được chưa? Thì chúng ta thấy rằng là cái này gần như là không đổi. Vậy thì ở đây chúng ta có là cái thằng Y hay là cái thằng output này mà increase, thì cái thằng money supply cũng phải increase, đúng không? Điều này có hàm ý rằng là khi mà nền kinh tế mà sản xuất ra nhiều hàng hóa dịch vụ hơn, thì chính phủ cũng sẽ phải tăng cái cung tiền lên theo, để mà đảm bảo cái lưu thông, mua bán, giao dịch trong nền kinh tế nó được suôn sẻ. Và ở đây chúng ta nhìn thấy là nếu như mà cái thằng M tăng lên này, giả sử như trong trường hợp mà nó tăng nhiều hơn cái thằng Y tăng, hoặc là giả sử trong trường hợp là thằng Y không tăng mà thằng M này tăng, thì chúng ta sẽ thấy cái P sẽ tăng. Đúng chưa? Okay. Đó là những cái thứ mà cái slide này các bạn nhìn thấy này. So over time, in long run, we see that velocity is stable, doesn't change too much over time. So any change in money supply leads to a change in nominal wage by the same percentage normally. Okay. So if money is neutral, then the output is determined by the technology and resources. Okay. Any change in money do not affect output. The change in money can affect the nominal GDP, but not the real GDP. Okay, the real GDP is determined by the change in technology and resources. Like we talk about that in the very beginning of this course, when we talk about the production function, production possibility frontier. Okay, so if P change by the same percentage as M or as money supply, and therefore if we raise the money supply,
then the money supply raise, increased money supply lead to inflation. Okay. Ở đây các bạn nhìn vào cái công thức này nhá, thì chúng ta tóm tắt lại một cái số cái thứ mà chúng ta cũng vừa mới bàn xong. Đấy là cái công thức của chúng ta, nếu mà chúng ta tính, chúng ta biến đổi lại thì nó sẽ bằng m nhân v, nó sẽ là m nhân v bằng với p nhân với y. Trong khi cái trong khi cái v tức là cái vòng quay của tiền nó không có thay đổi gì mấy, nó ổn định, thì nếu như mà chúng ta có cái sự thay đổi tăng lên của tiền của m, của cung tiền m kia, thì sẽ dẫn tới là cái p nhân y tăng với cùng một cái tỷ lệ đó. Nếu như cái v này không tăng này, và cái phương trình này của chúng ta là thỏa mãn là bằng nhau, thì cái thằng m tăng lên thì cái thằng p và y này phải cả tăng với cùng một tỷ lệ đó, đúng không? Cái việc chúng ta tăng cung tiền thì nó không ảnh hưởng đến sản lượng. Sản lượng được tạo ra tăng lên hay giảm xuống phụ thuộc vào công nghệ và phụ thuộc vào resources, phụ thuộc vào nguồn lực. Các em nhé, chúng ta sản xuất ra nhiều sản phẩm hơn hay ít sản phẩm hơn, nó không phải là việc in ra nhiều tiền hay hơn hay ít tiền, mà nó phụ thuộc vào cái công nghệ của chúng ta được sử dụng là tốt hơn hay không, nó phụ thuộc vào nguồn lực của chúng ta có là nhiều hơn hay không, lao động của chúng ta có chất lượng tốt hơn trước hay không, đúng không? Rồi nguyên nhân vật liệu chúng ta có nhiều hơn hay không, chứ nó có phụ thuộc vào việc là có nhiều tiền trong nền kinh tế hơn hay không đâu, có phụ thuộc vào việc chính phủ có in thêm nhiều tiền hay không đâu, bởi vì là tiền thực chất thì nó chỉ là cái ký hiệu của giá trị thôi mà, đúng không ạ? Do vậy cho nên là ở đây chúng ta thấy rằng là cái y thì nó bị chi phối bởi cái công nghệ, nó bị chi phối bởi cái resources chứ không phải là bởi cái m. Cho nên là m tăng thì nó không thể làm cái thằng y tăng được, mà cái thằng p nhân y thì nó cần phải tăng cùng với một tỷ lệ để đảm bảo rằng cái phương trình này nó thỏa mãn, tức là m nhân v bằng p nhân y, đúng không? Mà trong khi đó thằng y thì không thể tăng bởi thằng m tăng được, thằng y thì nó bị quyết định bởi thằng công nghệ và thằng tài nguyên thôi mà, bằng nguồn lực thôi mà. Do đó cho nên ở đây thì chính là thằng p tăng rồi, đúng không ạ? Như vậy thì thằng p nó phải tăng lên cùng một cái tỷ lệ giống như là thằng m tăng á. Và điều đấy hàm ý rằng là nếu như chính phủ tăng cung tiền với một cái tỷ lệ lớn thì nó cũng làm cho mức giá chung tăng lên với tỷ lệ lớn tương tự như vậy. Được chưa? Nếu mà cung tiền tăng nhanh thì nó cũng làm cho lạm phát tăng nhanh tương tự như thế. Ok. Cái P ở đây gia tăng lên thì chúng ta hiểu chính là cái lạm phát đấy, cái sự gia tăng của price level đấy. Đúng không? Thế thì chúng ta nhìn vào chúng cô giải thích lại cái phương trình này nhé, cái phương trình về cái lý thuyết về vòng quay của tiền này, thấy rằng là cái vòng quay của tiền nhân với số lượng cung tiền thì nó sẽ bằng mức giá nhân với lượng hàng hóa dịch vụ được tạo ra trong nền kinh tế. Cái vòng quay của tiền thì ổn định không thay đổi. Chúng ta vừa nhìn cái đồ thị over time thì nó gần như nó chả thay đổi gì cả, nó không biến động gì, đúng không? Chênh lệch một chút xíu không đáng kể thì coi như là nó stable rồi, nó không đổi rồi. Vậy thì nếu như chính phủ thay đổi cái M kia hay là thay đổi cái mức cung tiền kia kìa, ở vế trái của cái phương trình ấy, của chúng ta ấy, thì cái vế phải nó cũng sẽ phải thay đổi cùng một tỷ lệ như vậy. Bởi vì hai cái thằng này bằng nhau mà, đúng không? Cái phương trình này để đảm bảo nó bằng nhau thì cái thằng bên trái tăng bao nhiêu thì thằng bên phải cũng phải tăng bấy nhiêu. Thằng bên trái tăng là do M tăng, V không đổi, thằng M tăng, đúng không? Vậy thì nó dẫn tới là thằng bên phải cũng phải tăng cùng một tỷ lệ với cái thằng bên trái đó để đảm bảo rằng này phương trình này vẫn thỏa mãn. Đó. Đấy là cái lý giải thứ nhất. Cái lý giải thứ hai là gì? Với cái vế bên phải của phương trình này P nhân Y này thì cái thằng Y này nó không thể nào tăng bởi cái thằng M được cả. Cái lượng cung tiền in ra bao nhiêu nó không ảnh hưởng đến việc là sản lượng tăng lên hay giảm, mà sản lượng tăng hay giảm thì nó bị chi phối bởi các nguồn lực, lao động, vốn, đất đai, tài nguyên, công nghệ, đúng không? Thế bây giờ tài nguyên, công nghệ, vốn, đất đai mà không thay đổi thì cái thằng Y đấy đương nhiên là cũng không đổi được rồi, đúng chưa? Vậy thì là cái thằng P nhân Y mà tăng lên ở đây mà thằng Y không đổi được thì có phải là chỉ có thằng P mới tăng không? Đúng không? Vậy thì là any change in the money supply will lead to a change in the price level. Như vậy bất kỳ cái sự thay đổi nào trong cái mức cung tiền thì cũng sẽ dẫn đến cái sự thay đổi trong mức giá chung. Và mình càng tăng cung tiền lên nhanh bao nhiêu thì cái mức giá chung nó sẽ càng tăng nhanh lên bấy nhiêu. Được chưa? Are you okay with that now? Các bạn hiểu chưa?
Thưa cô, Y là sản lượng sản xuất giả. Đúng rồi, E là output. E đấy chính là cái total output of the economy. Cái thực chất nó chính là cái GDP thực tế, số lượng hàng hóa dịch vụ mà chúng ta tạo ra. Cái nominal GDP á, cái GDP danh nghĩa thì bằng giá nhân với lượng. Danh nghĩa ở đây chúng ta tính bằng tiền mà, đúng không? Thì bây giờ các bạn tạo ra nhé, chúng ta giả sử như chúng ta tạo ra 1 tấn gạo này, chúng ta tạo ra 1.000 con gà này, giả sử một nền kinh tế nào đấy, và tạo ra 5 cái máy tính, đúng không? Thì gà này, gạo này và máy tính này chính là real GDP, chính là cái Y kia kìa. 1.000 tấn gạo, 1.000 con gà và 500 cái máy tính chính là cái Y, cái real GDP đấy, đúng không? Còn lại cái nominal GDP tức là chúng ta lấy gạo này nhân với giá của gạo, cộng với gà nhân với giá của gà, cộng với máy tính nhân với giá của máy tính, với điều kiện là chúng ta tính cái giá của máy tính ở chính cái thời điểm đấy, chính cái năm đấy, chính cái current time đấy, thì chúng ta sẽ ra cái nominal GDP. Thì vậy có phải là cái nominal GDP thì bằng P nhân với Y không? Bằng giá nhân với lượng không? Đúng không? Thế chúng ta không thể quy là 1.000 con gà cộng với 1.000 tấn gạo cộng với 500 cái máy tính hổ lốn vào nhau được. Chúng ta phải quy nó ra một cái giá trị bằng tiền, đúng không? Thì cái nominal GDP tính tại cái mức giá ở chính cái thời điểm đó thì gọi là nominal. Còn mình muốn xóa cái sự thay đổi của mức giá đi á, để tính cái real GDP á, thì mình sẽ quy nó ra là tôi cố định một cái mức P theo cái mức năm cũ nào đấy. Và tôi chỉ đo lường cái sự thay đổi của Y tính bằng tiền, vẫn là tính bằng tiền, nhưng mà tôi đã cố định cái sự thay đổi của giá rồi. Chỉ còn cách đấy thôi, chứ không thể nào tôi cộng gà, cộng gạo, cộng lúa, cộng ngô, cộng khoai, cộng sắn linh tinh hỗn độn vào nhau được, đúng không? Đó. Nhưng mà trên thực tế thì cái Y của chúng ta chính là hàm ý là cái số lượng output mà chúng ta tạo ra. Mà cái output ở đây thì chính là hàng hóa hoặc dịch vụ. Nhá. Được chưa? Rõ chưa? Thế thì tóm lại ở đây chúng ta thấy rằng là cái nguyên nhân của lạm phát, cái nguyên nhân của inflation đó, vì sao inflation lại xảy ra, thì cái nguyên nhân sâu xa và căn bản nhất chính là do việc chính phủ in thêm tiền và đưa thêm tiền vào lưu thông. So when the size of the economy increase, khi mà cái quy mô của nền kinh tế tăng lên, thì the government needs to print more money, thì chính phủ cũng sẽ phải in thêm nhiều tiền hơn. Cái đấy là điều chắc chắn, đúng không? Thế bình thường mình chỉ có 1.000 con gà, 1.000 tấn gạo và 500 cái máy tính thì mình cần bằng đấy tiền. Thế bây giờ mình có 5.000 con gà, 500 tấn gạo và 5.000 tấn gạo và giả sử 3.000 cái máy tính chẳng hạn, đúng không? Thì rõ ràng là mình cần nhiều tiền hơn mà để giao dịch chứ, đúng không? Để đảm bảo rằng cái phương trình kia nó thỏa mãn. Thế nhưng mà nhiều khi thì cái money supply increased more or faster than the increase in the output. Thỉnh thoảng có những trường hợp là output thì cũng tăng, nhưng mà cái money supply nó tăng nhiều hơn cái output. Cái điều đấy cũng dẫn tới giá tăng. Tức là giả sử Y kia tăng 1 kìa, nhưng mà cái money supply nó tăng 2, thì có phải là để đảm bảo rằng cái phương trình này cân bằng thì thằng P nó cũng phải tăng lên, đúng không? Thằng V thì không đổi rồi, đúng chưa? Thế hoặc là khi mà thằng Y nó không tăng gì hết cả, mà thằng chính phủ, không phải thằng chính phủ, mà chính phủ in thêm tiền và làm cho cái money supply này increase, thì chúng ta thấy là rõ ràng là thằng P tăng lên rồi, đúng không ạ? Việc chính phủ mà càng in thêm nhiều tiền, càng đưa thêm nhiều tiền vào lưu thông, thì cái tốc độ tăng của giá nó sẽ càng nhanh. Okay, so if we think about the real situation that we are going through now, we see that the government have to spend more than before on controlling the virus, right? So government, where the government get the money from to spend? Do you think, where does the government get the money from? Theo các bạn thì chính phủ lấy tiền đâu để tiêu? Taxes, right? Tax. So yeah, so mostly the income from the government comes from tax, right? Thực chất là nó là tax này, nó là bán tài nguyên này, đúng không? Nhưng mà phần lớn là tax thôi, tài nguyên thì chẳng đáng bao nhiêu cả. Với hai nữa là cũng không khuyến khích, đúng không? Thế thì phần lớn là cái thu của chính phủ là từ thuế để mà chi.
Thế thì trong cái tình huống như hiện tại như bây giờ các bạn thử suy nghĩ xem, như bây giờ nhá, thì chúng ta thấy là các doanh nghiệp thì gặp khó khăn rất là lớn, đúng không? Sản xuất đình trệ do là Covid. Thế thì cái nguồn thu của chính phủ cũng sẽ cùng lắm là giữ nguyên, hoặc không thì sẽ là giảm, mà chắc chắn là giảm rồi, đúng chưa? Bởi vì hầu hết các doanh nghiệp đều bị ảnh hưởng. Các doanh nghiệp bị ảnh hưởng tức là cái revenue của nó giảm đi, cái revenue giảm thì cái tax sẽ giảm, nó kiếm được ít hơn thì đương nhiên phải nộp ít hơn rồi. Với hai nữa rằng là có những doanh nghiệp khó khăn rồi thì đóng cửa, rồi thì nghỉ dài hạn, rồi thì thậm chí phá sản, thì đương nhiên là những doanh nghiệp đấy làm gì có cái gì mà nộp thuế nữa. Do vậy chúng ta nhìn thấy là gì, trong cái bối cảnh như hiện nay, cái khó khăn như hiện nay, thì các doanh nghiệp sẽ không nộp thuế với cái số lượng như cũ, hay là cái phần thu của chính phủ sẽ giảm đi so với trước đây. Nhưng mà chính phủ thì lại cần phải chi nhiều hơn rất là nhiều so với trước, đúng không ạ? Ngoài các cái dự án chi tiêu công ra thì the government need to spend a lot on healthcare system and other activity in order to control the virus. So you see, on one hand, the income from taxes of the government decreased because of the COVID-19, but on the other hand, the government spending need to be increased, and actually increased. The government need to spend money on buying vaccine, buying healthcare equipments, right? And other thing as well. So we see that the spending of the government increased when the income decreased. So where do you think the government get the money from to spend? Thế bây giờ thu thì giảm xuống, chi thì tăng lên, thì các bạn nghĩ là chính phủ lấy tiền ở đâu? Where do you think the government can get the money from? Chính phủ lấy tiền ở đâu vậy? Can you say the question again? So I'm asking, in this time, this situation of the economy, when the government need to spend a lot more than before, but the income from the government decrease. So where do you think the government get the money from? Tăng chi, thu thì ít, vậy thì lấy tiền ở đâu để mà chi? Câu hỏi là như vậy thôi, đơn giản thế thôi. Market. Yeah. On the market. Where the money is on the market? Which market? Financial market. Financial market, where we or the government sell bond, là nơi Yes. mà chúng ta chính phủ có thể vay mượn tiền từ dân chúng hả? Bằng cách là bán trái phiếu hả? Yeah, that's a good point, that the government can borrow. Okay, the first way is to borrow from the public, to borrow from other country, other government, right? Đúng rồi, đấy là cách đầu tiên, là chúng ta đi mượn, đúng không? Đầu tiên nhá, khi chúng ta thu ít này, chúng ta chi thì nhiều, thì chúng ta đi mượn tiền để chúng ta chi. Đúng rồi, cái đấy cũng, hành vi đấy cũng giống như hành vi của gia đình mình ấy, đúng không? Mình phải chi nhiều trong khi mình không có tiền, mà mình vẫn cứ phải chi, mình không có thu nhập nhưng mình vẫn cứ phải chi, thì là mình đi vay rồi. Đúng chưa? Ok, đồng ý, đi vay. Thế bây giờ các bạn thử hình dung xem là cái việc vay bây giờ có dễ không? Nếu như mọi người có nguồn tiền nhàn rỗi dư thừa rất nhiều, bởi vì khi mà nền kinh tế tăng trưởng, khi mà mọi thứ tốt, triển vọng, thì chúng ta kiếm được nhiều tiền, thì chúng ta mới có nhiều tiền tiết kiệm mà để mà cho vay chứ. Thế bây giờ mọi người đều đang vất vả cả, hoặc là phần lớn đều đang khó khăn cả, thì lấy đâu ra tiền ở trên thị trường tài chính mà cho vay? Hoặc là chính phủ dù có bán bond đi chăng nữa thì dân chúng cũng chẳng mua được mấy, bởi vì dân chúng còn đang không lo đủ cơm ăn áo mặc hàng ngày kia kìa. Không phải tất cả nhưng mà phần lớn, đúng không? Thì chúng ta cũng thấy rằng là cái khả năng vay mượn từ dân chúng cũng sẽ là kém đi, đúng chưa? Chúng ta sử dụng có cách thứ hai nữa là chúng ta sử dụng ngoại hối, dự trữ ngoại hối của nhà nước ấy, cái dự trữ dưới dạng là đô la, dự trữ dưới dạng các ngoại tệ ấy, để đề phòng các cái tình huống xấu. Chúng ta vẫn có một cái quỹ dự trữ nhất định như thế, đúng không? Thì chúng ta có thể lấy cái quỹ đấy ra để tiêu, thì đấy là cái cách thứ hai. Đó, chúng ta vay từ vay trong nước hoặc là vay nước ngoài, không vay được mấy, bởi vì thằng nào bây giờ nó cũng khó khăn như mình á,
đúng không? Hầu như các chính phủ đều khó khăn như thế. Không phải là khó khăn như mình nhưng mà là khó khăn hơn so với trước đây, so với cái chính cái quốc gia đó. Cái quốc gia nào cũng có khó khăn cả, đúng không? Thì every country have been hit hard because of the COVID, so every country face difficulty. So even if we can borrow from China, even if we can borrow from the US or somewhere, it needs to, I think the amount would be maybe smaller, or the cost may be higher. Okay, or sometimes we can't just borrow money. We just can borrow some kind of goods or services. In this time, we borrow vaccine. Okay, or we ask for vaccine from the developed country. But then the developed country have to look after themselves first, and not only Vietnam, but also other country, other poor country, even poorer than Vietnam, and other middle income country as well. So it's not easy for us to borrow from the public or borrow from the other government. So the second way is we use a reserve. Okay, the reserve. If using the reserve is not enough, then the government can print more money to spend. Okay, government can print more money to spend. Printing more money to spend to like, yeah, in this kind of situation, that could happen, but that is very dangerous way of what they call holding the deficit of the budget deficit, or decreasing the budget deficit. That is not a recommended way, but sometimes government have no other choices and they need to do that. All right. So in this situation, when we have difficulty in production, we can produce less than before, but the government still need to spend more. Then government can do that by printing more money. And if the government overdone that, then the inflation in the economy will increase a lot. You get the idea? Nếu như mà chính phủ làm quá cái việc ấy, nếu chính phủ in thêm quá nhiều tiền để mà tài trợ cho một ngân sách trong cái tình huống là chính phủ phải chi nhiều và thu ít như hiện nay, thì có thể cái tình huống dẫn đến đó chính là lạm phát xảy ra. And that is what we are going to see in the very near future, not only in Vietnam, but also other countries as well. So the inflation is happening. It actually is happening, and maybe it increasing in the future, in the near future, in short term. And that because of many other factors as well. So we see the production it reducing because of the virus. We see the cost of production increase. We see maybe government need to print more money. So all of those reasons lead to a higher price level. Okay, and I'm sure that we are going to see in Vietnam a higher level of price in the next few months. And it's not only the case in Vietnam, but also the case in other countries as well, because we are facing similar problem. And this is special term because this doesn't have any type of situation like this before. We are very uncertain about what's going to happen next. Okay, so no one can launch a proper policy or some proper policy in order to stabilize the economy. Okay, đây thì chúng ta thấy là bây giờ thì mình phải chi nhiều này, mình thu ít này, đúng không? Rồi thì cái chi phí của sản xuất thì tăng này, đúng không? Trong khi đó sản xuất thì bị ngưng trệ này. Ngoài cái việc chi phí tăng ra thì chúng ta bị giới hạn bởi các cái travel restriction nữa. Rồi thì chỗ này nổi lên vài cây, chỗ kia nổi lên vài cây, nên là đóng cửa nhà máy chẳng hạn như thế, đúng không ạ? Thì sản xuất chắc chắn là đình trệ, chắc chắn là suy giảm, đúng không? Thế thì sản xuất suy giảm này,
tức là cung giảm này, rồi thì chi phí tăng này, cung giảm tiếp này, đúng không ạ? Và chính phủ có thể in thêm tiền này, thì tất cả những cái lý do như thế đều có thể dẫn tới cái tình huống là lạm phát sẽ gia tăng. Và chúng ta sẽ không ngạc nhiên nếu như các bạn nhìn thấy từ giờ đến cuối năm và đầu sang năm chúng ta có cái hầu như giá cả của các cái hàng hóa nó tăng lên tương đối, đúng chưa? Các cái hàng hóa mà chúng ta tiêu dùng hàng ngày, gạo, thịt các thứ, rồi thì mặt hàng chung, nói chung xăng là tăng rồi, vàng tăng rồi, vân vân, thì nó sẽ làm cho thì nó sẽ là một cái tình huống tương đối là foreseeable situation, một cái tình huống mà chúng ta có thể dễ nhìn thấy, và nó không phải chỉ ở Việt Nam, các nước đều phải trải qua. Nếu các bạn theo dõi trên thời sự rồi tin tức, các bạn sẽ thấy là Singapore là một cái nước mà nhìn thấy cái chỉ số giá tiêu dùng tăng lên rất là nhanh rồi. Ấn Độ, đúng không ạ, là một cái nước khác là cái mức giá tăng lên rất là nhanh. Và khi mà giá tăng như thế hay là inflation happen ấy, thì theo các bạn nhé, who do you think that are most affected when the inflation is high? Theo các bạn thì ai sẽ là người bị ảnh hưởng nhiều nhất khi mà lạm phát xảy ra? The inflation is high here means that the level price is high. Not everything, not every prices, but most price or most important price. For example, price of rice or the important goods and services, and it's the necessity goods and services. Okay, rice, meat, milk, bread, vegetable, fruit, things like that. So who do you think, or houses, okay, housing price. So who do you think are most vulnerable to the inflation? Người lao động với người có thu nhập thấp ạ. Yeah, Khách that's hàng right. That's right. The one who have low or medium income, okay, will be the most affected people when the price increase. Okay, so if we look at the super rich class, then we see that they're not problem with them that much. They still can buy houses, they still can buy car, they still can have luxury life, just because they are too rich. Okay, and any change in price doesn't have any problem with them, because the living, the cost of or the spending on living for them is very small, is a very small proportion of their total income. Cái số tiền mà phải chi cho cuộc sống hàng ngày của những người siêu giàu thì nó chỉ chiếm một phần rất nhỏ trong cái tổng thu nhập của họ thôi. Cho nên là lạm phát xảy ra thì chẳng ảnh hưởng gì đến họ cả, hoặc là ảnh hưởng rất nhỏ. Thậm chí họ còn có thể có những cái lợi ích từ cái việc lạm phát xảy ra cơ, đúng không ạ? Nhưng mà những cái người lao động và cái tầng lớp thu nhập thấp là những người bị ảnh hưởng nặng nề nhất khi mà lạm phát xảy ra. Bởi vì thu nhập của họ thì không tăng, hoặc là thu nhập của họ giảm, trong khi đó giá của các cái loại hàng hóa đều tăng, đúng không? Thì chúng ta thấy rằng là họ là những người khổ nhất, bởi vì là số tiền như thế nhưng mà họ không thể mua được hàng hóa và dịch vụ như cũ nữa, đúng không? Và theo các bạn thì bao nhiêu người nằm trong số những người giàu nhất và bao nhiêu người nằm trong số những người nghèo nhất trên thế giới này? Người ta nói rằng ấy, 1% dân số của thế giới là sở hữu 90% tài sản. Còn lại 90% còn lại, xin lỗi, 10% dân số, không phải 90% dân số của thế giới còn lại thì sở hữu 10% số tài sản. Wealth, hoặc là hoặc là tiền gọi là tài sản đi, tài sản nói chung. Tức là gì? Chỉ có 10% những người giàu nhất là sở hữu đến 90% của cải của cả thế giới. Còn lại 90% số người còn lại thì chỉ chia nhau cái 10% của cải thôi, đúng không? Vậy thì cái tỷ lệ đấy chúng ta thấy rằng là cái số người bị ảnh hưởng khi mà lạm phát xảy ra ấy là rất là lớn. 90%, thậm chí là hơn 90% mọi người trên thế giới là bị ảnh hưởng khi mà lạm phát xảy ra.
Ví dụ như ở Việt Nam chúng ta cũng như thế, cũng cùng một cái tỷ lệ như vậy, đúng không ạ? Thì chúng ta sẽ thấy rằng là gì? Khi mà lạm phát xảy ra như vậy á, thì phần lớn, almost of us are affected, okay, because of the inflation, right? Thì phần lớn chúng ta là bị ảnh hưởng bởi cái lạm phát xảy ra, bởi vì cái số người mà không bị ảnh hưởng mấy á, nó rất là ít thôi, nó chỉ chiếm mấy phần trăm, 8-10% so với tổng dân số thôi, đúng không? Vậy thì chúng ta thấy rằng là cái ảnh hưởng của lạm phát nó rất là rộng, nó rất là lớn. Okay. So, okay, so can you think of some costs of inflation? So we know that the cost of inflation is the money supply, right? So what do you think the society has to pay? What do you think the society has to pay when we have the inflation? Theo các bạn thì cái giá phải trả của lạm phát là gì? Hay là lạm phát nó sẽ gây ra những cái tác động gì đối với nền kinh tế? Okay, we are going to do that in the break time, okay? So you spend some time in your break time to think about the cost of inflation. How the inflation can impact on the society, okay? And we will discuss about that later when we go back to our lesson, okay? Yeah, we do that for 10 minutes, okay, các bạn?
So nothing really got away, you're driving me crazy. I need somebody to be, somebody to know, somebody to hold. It's easy to say, but it's never the same. I guess I kinda like the way you numbed all the pain. Now the day bleeds into nightfall, and you're not here to get me through it all. I let my guard down, pull the rug. I was getting kinda used to
All right. So what do you have? What do you think the cause of inflation? I'm just getting the list on, and I'm ready to give you some extra mark to your, any of your mark, your score, either is midterm score, midterm mark, or the attendance. If you raise your hand and say something about the question. Nào, bạn nào xung phong nào? Thanh Duy, are you still raising your hand for this question or for the previous question? Thanh Duy. Duy ơi. Yeah, I saw you raise your hand. So are you wanting to say something about the cost of inflation or what? All right, no problem. Yeah. So yeah, I'm waiting for your answer. Any of your idea would be appreciated. So what do you think the society have to take on when there is inflation? Ôi, có phải làm đồng tiền bị mất giá ấy, như kiểu ở Zimbabwe ạ? Right. Anh chỉ biết muốn là So cái what đồng tiền happened? bị đồng tiền mất giá, mang nhiều tiền đi mua đổi được một cái bánh mì ấy. Đấy, đồng tiền bị mất giá. Chính xác. Mình thấy rồi đấy, lúc nãy mà mình phân tích ấy, đúng không? Nếu như mà một thanh kẹo candy mà nó giá 2 đô thì một cái thanh kẹo một đô nó sẽ có giá trị là bằng 1/2 cái thanh kẹo, đúng không? Thì bây giờ ví dụ như một thanh kẹo mà nó có giá khoảng 100 đô hoặc là 1.000 đô chẳng hạn, thì một đô nó chỉ còn giá trị là rất là nhỏ xíu, 1/1000 cái thanh kẹo thôi, đúng không? Vậy là đồng tiền bị mất giá, đúng không ạ? Đồng tiền bị mất giá đây thì nó ảnh hưởng đến cái gì? Nó ảnh hưởng đến đời sống của người dân ở chỗ rằng là mình có một cái số lượng tiền như cũ hoặc là tăng lên chẳng đáng bao nhiêu, nhưng mà cái số lượng hàng mình có thể mua được là giảm đi rất là nhiều, đúng không? Thế giả sử bây giờ cái mức giá nó tăng lên đến cả 1000 lần như thế, một thanh kẹo hoặc là một quả trứng thay vì nó chỉ có 0,5 cent hoặc là 50 cent hoặc là 1 đô, đúng không? Bây giờ nó đến 100 đô, đúng không? Thì cái tiền trở nên nó không còn giá trị gì cả, tiền bị mất giá, và với cái số lượng tiền như cũ thì mình chẳng mua được cái gì mấy nữa, đúng không? Như vậy thì cái người như chúng ta vừa mới nói lúc nãy trước khi chúng ta nghỉ, thì những cái người nghèo, những cái người mà có hoàn cảnh khó khăn là những người mà bị hit the hardest, đúng không? Bị ảnh hưởng nặng nề nhất. Và những cái người này thì thường là họ chẳng có cái tài sản gì khác ngoài cái tiền lương hết cả, đúng không ạ? Còn lại những người giàu thì họ đã chuyển đổi tiền của họ sang các dạng tài sản khác rồi, sang nhà, sang đất, sang này kia rồi, đúng không? Thì lạm phát nó không ảnh hưởng đến của cải đâu, lạm phát nó chỉ ảnh hưởng đến chuyện là cái tiền bị mất giá thôi. Cho nên nếu mà thời kỳ lạm phát xảy ra mà các bạn giữ tiền thì là một cái điều rất là không nên. Okay? So when the inflation happens, and higher inflation, that means you don't want to keep your wealth in money. Đừng có giữ tiền khi mà lạm phát xảy ra, và lạm phát là cao chẳng hạn, thì cái đồng tiền nó sẽ mất giá cực kỳ nhanh. Cho nên khi mà thấy rằng là lạm phát xảy ra, các bạn sẽ thấy các nhà đầu tư sẽ có cái xu hướng là chuyển đổi tiền sang các loại tài sản physical assets rather than financial cũng không hợp lý. Nếu như mà chứng khoán các thứ cũng không hợp lý, đúng không ạ? Nhưng mà tài sản dưới dạng là gold, vàng, hoặc tài sản dưới dạng là property, đất cát, nhà cửa, thì nó sẽ an toàn hơn rất nhiều, đúng không ạ? Thế thì cái tác động đầu tiên như bạn nói, như ai nhỉ, để cô tích vào đây cái bạn nào vừa nói nhỉ? Cô có nhìn thấy một Trường An. Trường An, đúng không? Trường An để cô tích vào đây. Thì đấy là một cái tác động
về mặt xã hội, đúng không? Đồng tiền mất giá và làm cho cái cuộc sống của người dân, của mọi người trở nên khó khăn hơn. Của phần lớn mọi người, không phải tất cả, nhưng phần lớn mọi người là trở nên khó khăn hơn. Bởi vì là phần lớn mọi người là có một cái mức thu nhập vừa đủ để sinh sống thôi, đúng không? Mà giả sử cái thu nhập có tăng lên, nó cũng không thể nào tăng nhanh theo cái cấp số nhân hàng ngày hàng tháng như cái tình huống của Zimbabwe được, đúng không ạ? Nhưng mà đấy chỉ nhìn thấy một thứ thôi, đúng không? Sau này các bạn sẽ thấy rằng là nếu như tình huống nó cứ mãi nó cứ kéo dài như thế thì nó không chỉ ảnh hưởng đến đời sống của người dân đó, mà nó ảnh hưởng đến tất cả các cái mặt khác của cuộc sống nữa, đúng không ạ? Sản xuất cũng sẽ bị đình trệ này, rồi thì cái giá cả thì nó bị bóp méo này. Thay vì là 1 đô thì một thanh kẹo là 2 đô, bây giờ một thanh kẹo là 20 đô hoặc là 200 đô, tức là mọi thứ nó đều bị đảo lộn lên theo một cái quy chuẩn khác, và các cái hoạt động kinh tế nó sẽ bị ngưng trệ, nó sẽ bị khủng hoảng, ảnh hưởng rất là lớn, đúng nhỉ? Và cái mức độ lạm phát càng lớn thì cái giá phải trả sẽ càng đắt, càng cao. Chính vì thế mà các chính phủ sẽ không bao giờ muốn để xảy ra cái tình trạng vượt khỏi cái tầm kiểm soát như là Zimbabwe hoặc như là Venezuela năm ngoái năm kia, đúng nhỉ? Venezuela cũng là một nước bị, một số cái nước châu Mỹ Latin cũng bị cái tình huống lạm phát xảy ra, thậm chí là trước cái thời kỳ Covid cơ, đúng không? Therefore the government always need to be very cautious when they want to print money. Các chính phủ sẽ không bao giờ khuyến khích là in tiền để mà tài trợ thâm hụt ngân sách cả, không bao giờ được khuyến khích là in tiền để mà tiêu cả. Nhưng trong những tình huống bắt buộc thì không còn cách nào khác thì chắc vẫn phải làm như thế. Nhưng mà ngay cả khi họ làm như vậy, họ cũng sẽ rất là cẩn trọng, rất là cautious, đúng nhỉ? Thì rồi ngoài cái tác động đấy ra, ngoài cái tác động mà Trường An vừa mới nói ra, thì các bạn còn cái ý tưởng nào khác, cái ý nào khác về cái tác động của lạm phát không? Theo các bạn thì ngoài cái việc đồng tiền mất giá và gây ra những cái vật lộn trong cuộc sống của những cái người nghèo á, đúng không? Thì các bạn còn thấy cái tác động nào khác nữa không? Một cái ý cô vừa mới nói đấy là nó làm lệch cái tín hiệu của giá cả, đúng không? Lẽ ra một cái kẹo nó tính bằng 2 đô thì bây giờ một cái kẹo tính bằng 200 đô chẳng hạn thế, thì nó sẽ làm sai lệch các cái tín hiệu giá cả và nó ảnh hưởng đến hoạt động của nền kinh tế. Ngoài ra theo các bạn nó còn cái cost nào khác không? Cái giá nào nữa không? Yep. Okay. So there are other causes of inflation. So there are actually two important costs of inflation that is very well known when inflation happens. In economics, we call it solely the cost and menu cost. This is kind of metaphorical kind of terms, tức là những cái từ mang tính gọi là nhân hóa, quá lên ấy. Thì cái solely the cost là cái chi phí mòn giày, và cái menu cost là chi phí thực đơn. Hai cái chi phí mòn giày và chi phí thực đơn này nó only happen when the inflation occur. So when the inflation occur and it causes a price change quickly, so that lead to unnecessary cost for changing the price. All right. So for example, people have to travel a lot in order to make changes to their price, in order to make changes to their catalog, to their contract, because of the inflation happening, or the inflation is high, right? So people need to travel a lot to make transaction, to make activity, just because of the price change. So if there is no change in the price, then we don't need to do that, right? The people don't need to travel, people don't need to make a lot of transaction, then people don't need to pay those costs. But because the price change, then they need to adjust their
contract, they need to adjust their transaction, their menus, and therefore it leads to unnecessary cost, and we call it sous cost and menu cost. Chi phí dày da và chi phí thực đơn là những cái chi phí mang tính chất hình tượng hóa thôi các bạn nhé. Tức là những cái chi phí phát sinh khi lạm phát xảy ra mà nó thực sự chả cần thiết cái gì cả. Nếu như không có lạm phát xảy ra thì sẽ không có những cái chi phí này. Đấy, cái chi phí mòn giày hay là chi phí dày da thì nó giải thích một cách rất là hình tượng hóa, rất là hài hước là vì lạm phát xảy ra cho nên là mọi người phải đi lại nhiều, đúng không? Mọi người phải đi lại nhiều để mà điều chỉnh giá ấy, để mà điều chỉnh các cái hợp đồng đã ký với các bên, để mà điều chỉnh các cái activity mà đã set up từ trước rồi ấy. Ví dụ trước đây mình để là mức giá là 20, bây giờ giá nó tăng lên 25, giá tăng lên 30, mình không điều chỉnh thì là toi rồi, cho nên mình phải điều chỉnh, đúng không? Thế mọi người đều phải làm như thế, thế mọi người đều phải đi lại nhiều. Mọi người đều phải đi lại nhiều thì cái giày của mọi người á, mòn đi nhanh hơn và là tốn tiền để cho mua giày hơn, được chưa? Thì đấy, thì nó cái hình tượng nó rất là vui vẻ như thế, nhưng mà mục đích nó hàm ý rằng là gì? Là do lạm phát xảy ra cho nên mới phát sinh những cái chi phí không cần thiết như thế, được chưa? Và nó làm tăng cái chi phí của xã hội lên một cách không cần thiết. Nếu như mà không có lạm phát xảy ra tôi đâu phải đi lại nhiều thế, mà tôi không cần đi lại nhiều thì giày của tôi đâu mòn nhanh vậy, và nếu mà không mòn nhanh thế thì tôi đâu phải tốn nhiều tiền mua giày vậy, đúng không? Đó. Rồi cái menu cost cũng như thế. Cái menu cost tức là khi mà giá nó thay đổi nhiều á, thì các cái nhà hàng này, các cái công ty doanh nghiệp này phải in lại các cái bảng báo giá của mình, đúng không? In lại các cái catalog của mình. Thay vì trước đây chỉ mấy tháng mình in một lần thì bây giờ 2-3 ngày, 5-7 ngày mình lại phải in lại một lần chẳng hạn thế, thì nó làm tăng cái chi phí cho cái việc in các cái menu đấy, được chưa? Thế thì rõ ràng là đây là những cái chi phí không cần thiết, nó occur when the economy goes through high inflation, right? And it's very unnecessary, and it would not happen if there is no inflation or if it's a low inflation rate in the economy, right? And also, inflation can lead to misallocation of resources from relative price variability. Yeah, so the relative price can vary over time due to the inflation. So firm normally doesn't raise all the prices at the same time. So that leads to the misallocation of resources. It should be somewhere, but it is for somewhere else. Okay. It also leads to confusion and inconvenience. Because inflation changes the yardstick tức là cái đơn vị so sánh, cái đơn vị so sánh, tức là tiền bình thường nó là căn cứ để so sánh, đúng không? To measure transaction, but now we are not sure about the value, right? Because the price increase, right? So the yardstick is changed, so we don't know, or it make confusion. It leads to confusion and inconvenience for the economic activity, right? Yeah, and also the tax distortion. Inflation can make nominal income or nominal wage grow faster than the real income. Therefore, it leads to lower tax. Okay, the real tax. Okay, so how much is the high inflation? How much rate, which is called a high inflation when the inflation is high. So the inflation is the rate of the price level, of the change in the price level. Okay, so if the change in the price level is somewhere around 2% to 5%, then there's no problem. If it's less than 10%, it's still okay, right? Less than 10% is nothing, okay? And normally every year, the inflation rate is around less than 10%. And any economy, any country should be okay with that level. But if the inflation is higher than 10%,
Okay, we call it two-digit inflation from 10% to 20, 50%, 100% per month. Then that is a problem. Okay, that is a problem when the inflation rate is higher than 10%. And actually, when it's even higher than 50% per month, then we call it hyperinflation. Okay, hyperinflation is a situation where we have the inflation larger than 50% per month. All right, so we see that there are different levels of inflation. If it's just few percent per year, then that's fine, right? Less than 10% per year, then that's okay. From 10% to two-digit, like less than 100% per year, is a problem, but not too big. The government still can do something about it. Yeah, around 20%, government still can have some policy in order to stabilize the price, and that's still fine. But the higher the inflation, the more we have to pay, right? But the inflation rate exceeds 50% per month, okay, per month, which means per year around 500% and above. Then that is a big problem, okay? So therefore it depends on the rate, and if it's too high, the cost we have to pay is high as well. Or the higher inflation, the more we have to pay. Okay, như vậy chúng ta có các cái tỷ lệ khác nhau của tỷ lệ lạm phát các bạn nhé. Nếu mà lạm phát nó chỉ khoảng 3-5% hoặc là dưới 10% một năm các bạn nhé, thì cái điều đấy nó chẳng ảnh hưởng gì mấy đến nền kinh tế cả. Thực tế các nền kinh tế đều có cái sự tăng giá hàng năm vài %, không có ảnh hưởng gì cả, đúng chưa? Nó là không ảnh hưởng theo cái nghĩa là nó không gây ra cái biến động gì xấu, bởi vì mọi người đều dự đoán được cái tình huống như thế. Mọi người đều hiểu rằng là mỗi một năm nó sẽ tăng lên bằng này bằng kia, và các cái điều chỉnh, các cái hoạt động của nền kinh tế nó cũng suôn sẻ theo cái hướng là tăng lên vài %, không sao hết cả, đúng không? Tăng lên vài % một năm, tức là ví dụ như giá gạo của năm nay là 15.000 một kg, thì sang năm nó tăng lên 16.000 một kg, chả ảnh hưởng gì cả, đúng không? Mình thấy ổn, chả ảnh hưởng gì hết. Hoặc là có ảnh hưởng mà mình còn thậm chí không cảm thấy gì cả, đúng chưa? Thế thì cái mức mà 3-5% là cái mức gọi là kích thích kinh tế, cái mức đấy là cái mức tốt và kích thích kinh tế phát triển. Bởi vì các doanh nghiệp cũng muốn nhìn thấy giá tăng một tí thì nó mới có động lực để sản xuất mà, đúng không? Và người tiêu dùng nếu như tăng chỉ 3%, 5% một năm thì người ta không có cảm giác gì hết cả, không cảm giác đau đớn gì cả. Cho nên là nếu như mức giá tăng 3-5% là mức lạm phát rất là tốt, rất là ổn định và kích thích tăng trưởng kinh tế. Nếu mà mức lạm phát dưới 10%, 3-5%, 6, 7, 8, 9 thì đấy cũng được, vẫn còn tạm chấp nhận được, đúng không? Nhưng mà chính phủ cũng bắt đầu phải cẩn thận với cái mức lạm phát là 10 rồi trở lên, cao hơn 10%, người ta gọi là lạm phát hai con số. Hai con số tức là two digit, tức là từ 10 trở lên là 2 rồi, đúng không? 9 thì là một con số, một digit, đúng không? Thì từ 10 trở lên 1 với cả 0 là hai con số, và từ 10 trở lên lạm phát hai con số thì là cái mức lạm phát mà chính phủ bắt đầu phải cân nhắc đến những cái chính sách để can thiệp. Còn nếu 3-5% thì cứ kệ nó, chẳng gì cả, chẳng cần phải làm gì cả, đúng không? Thì còn qua 10% rồi mà lạm phát bắt đầu hai con số và tăng lên thì chính phủ cần phải có những cái giải pháp để mà can thiệp. Đấy. Và cái tình huống tồi tệ nhất xảy ra khi mà nền kinh tế trải qua cái trạng thái gọi là siêu lạm phát, thì giống như cái ví dụ mà bạn Trường An vừa mới đưa ra là về cái tình huống của Zimbabwe ấy, đấy là siêu lạm phát đấy, tức là cái mức lạm phát nó tăng lên 50% một tháng nhé, tức là tháng này tăng lên gấp rưỡi so với tháng trước rồi. Vậy thì một năm nó tăng lên mấy trăm %, đúng không? Hoặc là thậm chí là cả vài nghìn % cơ. Ví dụ như Zimbabwe ngày trước ngày sau là người ta mang cả cái bó tiền đi mà không mua được quả trứng rồi, đúng chưa? Thì đấy là cái tình huống đấy là khi mà nền kinh tế đã vượt khỏi tầm kiểm soát rồi, chính phủ gần như là không làm gì cái tình huống này rồi, đúng không ạ? Rồi thì ở Việt Nam năm 1986 chúng ta cũng có trải qua tình huống siêu lạm phát, khi mà cái tỷ lệ nó rơi vào khoảng 635, thì như thế 635%.
của năm 1986 so với 1985. Thế rồi thì ở Nga những năm 90 91 cũng có cái tình huống là người ta mang cả một cái xe tiền đi để mua bánh mì. Được chưa? Thì thông thường là cái lạm phát mà khi nó để vượt quá cái ngưỡng kiểm soát như vậy ạ, thì nó thường gắn với một cái xáo trộn nào đấy rất là lớn về mặt chính trị, hoặc là một cái sự tích lũy lâu về cái bất ổn của nền kinh tế, một cái thời gian rất là lâu rồi. Tức là chính phủ để quá lâu khi mà nền kinh tế có cái chuyện có cái tình trạng là sản xuất đình trệ, hoặc là cái vấn đề kinh tế nổi cộm rất là lâu rồi mà không được giải quyết. Đến một lúc nào đấy chính phủ không làm gì cả, đến một lúc nào đấy thì nó sẽ gây ra cái tình huống như vậy, đúng không? Ví dụ ở Venezuela thời gian gần đây cũng là do là chính phủ đã không điều tiết nền kinh tế một cách hợp lý, làm cho cung thấp, đúng không? Sản xuất đình trệ đó. Rồi ở Việt Nam cái thời kỳ 1985 1986 đấy là do chúng ta thay đổi cơ chế, từ cái cơ chế này sang cơ chế khác. Rồi thì ở Nga năm 1990 91 cũng là do người ta thay đổi cơ chế từ cái xã hội tập trung quan liêu bao cấp sang cái xã hội mở hơn, với cả sự sụp đổ của Liên Xô cũ, đúng không? Thì nó mới gây ra cái sự xáo trộn lớn như thế. Chứ còn về cơ bản là khi chính phủ hàng năm thực hiện các cái chính sách stabilize the economy thì sẽ rất là ít khi có cái chuyện là hyperinflation. Nó xảy ra khi mà có một cái biến cố nào đó rất là lớn, một cái crisis nào đó rất là lớn, đúng không ạ, mà chính phủ lose the control. Okay. Yeah. Okay, so we can ignore about those other slide on the inflation. If you are interested, you can feel free to read more. But now because we don't have enough time, so we just skip that for now. Okay, so for inflation, in summary, we know that the cause of inflation, mostly the initial reason is because of printing too much money. Okay, because government print too much money, then the price level increase, right? The cause of inflation, we see that if it's at a low level, few percent, then that's fine. If it's more than 10%, then the government needs to be careful. And if it's hyperinflation, then that's a big problem, all right? And government, if government want to support the budget deficit by printing more money, then government needs to be very cautious, right? Yeah, so that is about the inflation. Okay, in the next topic, in the next issue for today, we are going to talk about unemployment. Unemployment is another important macroeconomic indicator, and unemployment measured the rate of the labor force for those people who are not employed. Okay, so unemployment occurs when a person who actually actively searching for work, for a job, but unable to find a job. Okay, a situation where someone, for example, you are actively find a job, but cannot have it. Okay, I'm so sorry that I have this one oversight here. Just give me a second. Oh no, not that. Okay, so from the definition of unemployment here, we see that
not everyone who is unemployed are unemployment. Okay. Cái khái niệm về thất nghiệp với các bạn nhé, thì không phải là tất cả những người không có việc làm thì đều gọi là người thất nghiệp đâu nhé. Ví dụ như là bà nội trợ, một bà mẹ 2 con ở nhà nội trợ không đi làm bởi vì bà ta đang dành thời gian để chăm con và không có nhu cầu làm việc, không có nhu cầu đi làm việc, đi làm, không có nhu cầu tìm việc, thì cái bà nội trợ như vậy không được gọi là thất nghiệp đâu các bạn nhé. Thế nên chúng ta lưu ý là cứ không phải là thất nghiệp là ám chỉ đến những người không có việc làm đâu, mà nó phải là những người mà actively searching for employment. Actively searching tức là tích cực tìm việc, nhưng mà unable to find job, unable to find work, không có việc làm, thì mới gọi là những người thất nghiệp các bạn ạ. Như vậy thì chúng ta nghĩ rằng là gì? Những người như là the housewife, right? She doesn't want to go for work, for a paid job, because she's spending time looking after their kids. So she's not unemployed, or she's not counted in the unemployment rate. Okay. Those people who are unable to work, like the disabled people and unable to work and depends on other people, then they are not counted in the unemployment rate. Okay, because they are not able to. So the unemployment occurs when we see a person who is actively searching for a job and who are able to work but cannot find a job. Right? Thế thì các bạn lưu ý là những người thất nghiệp là những người có khả năng và có nhu cầu lao động nhưng mà không có việc làm. Được chưa? Vậy thì các bạn lưu ý rằng là những người mà không có việc làm thì chưa chắc đã phải là người thất nghiệp đâu nhé các bạn nhé. Lưu ý là như thế. Những người mà không có việc làm nhưng mà phải tích cực tìm việc, tức là có nhu cầu nhé, và có khả năng able to work thì mới gọi là, và không có việc làm thì mới gọi là thất nghiệp. Được chưa? So unemployment often used as a measure of the health in the economy. So if you see a high unemployment rate, that means the economy is wasting their resources, wasting its resources, right? For example, we have 60 million people in the labor force, and we have 40 million people are actually working, which means 20 million people are unemployed. Then we have the unemployment rate is 20 over 60. How much percent is that? 33%, for example. Or is that true? Yeah, 30%, 33% something. So that means there are a lot of people in the economy who are unemployed, who do nothing. Then that is a big deal, right? So normally we would wish for an unemployment rate of around 2.5 to 3%. Around 3%, 4%. 4% is high. 2 to 3% is okay. Okay, so 3% unemployment rate means that there are 3% out of the labor force is unemployed. Okay, and if there are more than that, we see more people are unemployed, and more people unemployed means less output as produced and less income for people. All right. So we see that unemployment rate is an important indicator that refers to the health of the economy. Okay, so if we see the population, a country population, then that's the whole thing. In that population, we have some people who are over age of work, okay, who are retired over 60 or 65 for Vietnam, right? And under the working age, under 15 for Vietnam.
Alright, so they are not in the labor force. Okay, so we have population, then we have the labor force. So those in the population but over working age or under working age are not in the labor force. Okay, in the labor force, there are some people who are unemployed, and those are used to calculate the unemployment rate. Okay, các bạn lưu ý là một nền kinh tế nhé, một quốc gia thì chúng ta có cái dân số, cái population là dân số, là cái quả bóng to nhất, là cái số lượng lớn nhất kể đến tất cả mọi người, đúng không? Trong cái dân số đấy thì sẽ bao gồm những người không nằm trong lực lượng lao động, là những người mà quá tuổi 60, 65 trở lên ấy, hoặc những người chưa đến tuổi dưới 15, đúng không? Thế thì những người đấy là những người không nằm trong độ tuổi lao động, được chưa? Thế nằm trong độ tuổi lao động thì lại có những người mà có nhu cầu lao động và có khả năng lao động, và có những người là không có nhu cầu hoặc là không có khả năng lao động, đúng không? Thì những người disabled sẽ là những người nằm trong độ tuổi nhưng không nằm trong lực lượng lao động đâu. Những người như là sinh viên có khả năng nhưng mà không có nhu cầu, các em còn đang có nhu cầu đi học mà, không có nhu cầu đi làm, không có nhu cầu bước vào cái thị trường lao động chính thức, cho nên các em cũng không tính là thất nghiệp mặc dù là chúng ta trong độ tuổi đấy, đúng không? Thế thì trong độ tuổi lao động thì vẫn có những người không nằm trong lực lượng lao động, ví dụ như sinh viên, ví dụ như những người không có nhu cầu, ví dụ như những người không có khả năng. Thế còn trong lực lượng lao động, trong cái labor force đấy thì sẽ chia ra làm hai mục. Một là những người có việc làm và hai là những người thất nghiệp, được chưa? Thì cái tỷ lệ thất nghiệp mà càng cao thì càng thể hiện cái nền kinh tế sử dụng nguồn lực của mình một cách lãng phí, kém hiệu quả, đúng không ạ? Đó, cho nên là chúng ta thấy rằng là các chính phủ sẽ không muốn có cái tỷ lệ thất nghiệp cao đâu, đúng không? Và cái unemployment can be classified as frictional, cyclical, structural or institutional unemployment. Cái tỷ lệ thất nghiệp thì nó có thể phân loại theo các cái cách là thất nghiệp tạm thời, frictional, cyclical là thất nghiệp chu kỳ, structural là thất nghiệp cơ cấu, và institutional thì là thất nghiệp do các cái nghiệp vụ công đoàn, các cái công đoàn ấy, các cái tổ chức gây ra, được chưa? Thì cái frictional unemployment á, là cái thất nghiệp tạm thời, nó là cái thất nghiệp nó xảy ra thường xuyên do là người ta thay đổi công việc, người ta thay đổi vị trí nơi ở, người ta thay đổi các cái giai đoạn khác nhau trong cuộc sống của người ta và làm cho người ta thay đổi công việc thôi, làm cho người ta thất nghiệp thôi. Ví dụ như là cô đang làm giáo viên mà bây giờ cô không thích làm nữa, cô thấy rằng là làm giáo viên chẳng hợp với gì cả, cô chuyển sang làm kế toán chẳng hạn như vậy. Giáo viên kế toán nghe nó hơi xa nhau nhỉ. Cô nghĩ rằng là cô là hợp với làm gì, cô chả biết cô là hợp với làm gì nữa, đại loại là hợp với làm một việc khác đấy. Thế thì cô mới thấy rằng là bao nhiêu năm nay mình làm một cái việc mình không yêu thích gì hết, bây giờ mình không làm nữa, mình chuyển sang làm việc khác. Và khi mà từ bỏ việc làm giáo viên để chuyển sang làm một việc khác thì cô thấy rằng là cô cần thời gian để mà tìm việc, thì khoảng thời gian thất nghiệp đấy gọi là frictional unemployment, được chưa? Thì trong xã hội thì sẽ luôn luôn có những cái người như cô, đúng không? Có những người hoặc là họ chán cái công việc hiện tại, hoặc là họ thay đổi nơi ở từ miền Nam ra miền Bắc chẳng hạn thế, từ tỉnh này sang tỉnh kia, đúng không? Thì cái thời gian thay đổi nơi ở đấy thì họ sẽ cần thời gian để tìm việc mới. Thì cái thất nghiệp như vậy gọi là frictional. Okay. Cái cyclical unemployment là thất nghiệp chu kỳ, tức là thất nghiệp xảy ra khi mà nền kinh tế trải qua các cái chu kỳ khác nhau ấy. Khi mà nền kinh tế rơi vào trạng thái suy thoái thì thất nghiệp tăng. Đấy, ví dụ như bây giờ này mình đang trải qua cái thời kỳ là thất nghiệp cao do là cái cyclical unemployment này, do là up and down của nền kinh tế, đúng không? Và vào cái thời kỳ recession, nền kinh tế suy thoái, hoặc là depression là khủng hoảng, thì là cái cyclical unemployment sẽ là very high, đúng không? Ví dụ như là thời kỳ này là một này, ví dụ như khủng hoảng kinh tế tài chính 2008 này là thời kỳ thất nghiệp cao do cái cyclical này, rồi thì Great Depression, đại suy thoái 1929 1933 thì cái tỷ lệ thất nghiệp rất cao ở thời kỳ đấy, nó gọi là cyclical. Structural unemployment đây này, thì the structural các bạn nhìn thấy ở đây, bôi vào đây cho các bạn. Structural là thất nghiệp cơ cấu, là do cái sự thay đổi cơ cấu trong nền kinh tế, ví dụ ngành này tăng lên ngành kia giảm xuống,
đúng không? Bây giờ chúng ta thấy cái cơ cấu của nền kinh tế là gì? Những cái như là công nghiệp nặng, heavy industry sẽ không được welcome nữa, không được promoted nữa, mà thay vào đó sẽ là 4.0 technology, đúng không? Chúng ta sẽ thấy là thay vào đó là các công nghệ 4.0. Thế thì những công nghệ 4.0 này thì cần những cái người mà có trình độ, có kỹ năng, có kiến thức về cái 4.0 trước, đúng không? Thế bây giờ làm sao mà nhắc những cái ông mà ở bên sản xuất gang thép nhảy sang làm 4.0 được ngay được, đúng chưa? Thì cái structural, cái cấu trúc của nền kinh tế nó thay đổi, nó dẫn đến chuyện là một số ngành thì thu hẹp lại, một số ngành thì mở rộng ra, và những cái ngành thì thu hẹp không thể ôm những cái ông ở thất nghiệp ở ngành bị thu hẹp đấy nhảy sang những cái ngành mở rộng để mà làm việc được. Vì vậy mà sẽ có cái redundant, sẽ có cái unemployment ở những cái ngành mà bị thu hẹp, và cái đó gọi là cái structural unemployment. Ok, đây này có những cái lưu ý ở đây này. Đấy. Cyclical unemployment và structural unemployment nó là như thế. Còn cái institutional unemployment có nghĩa là cái unemployment result from government policy, from institutions activity. Đó, ví dụ như là government đưa ra một cái gọi là minimum wage floors, tức là cái quy định về giá sàn của lương hay là tiền lương tối thiểu. Minimum wage là tiền lương tối thiểu. Nếu mà chính phủ quy định cái mức tiền lương tối thiểu chẳng hạn, thì nó sẽ tạo ra tình trạng thất nghiệp nếu như cái tiền lương tối thiểu đấy được quy định cao hơn cái tiền lương cân bằng. Được chưa? When the unemployment, when the labor market is equal at the equilibrium wage, then government put the higher minimum wage floor than the equilibrium wage, then there will be more people who are unemployed. Ví dụ tiền lương tối thiểu đang là tiền lương cơ bản của thị trường, cân bằng của thị trường đang là 8 triệu một tháng, thì tỷ lệ thất nghiệp là chỉ là những người thất nghiệp tạm thời thôi, đúng không? Thế bây giờ chính phủ quy định mức tiền lương tối thiểu không phải 8 triệu nữa mà ông bắt là phải 10 triệu cơ. Điều đó có nghĩa là gì? Có nghĩa là bất kỳ ai thuê mướn lao động thì cũng phải trả cho lao động tối thiểu là 10 triệu và hơn 10 triệu, không được trả dưới mức 10 triệu. Mà cái thị trường bây giờ chỉ cân bằng ở 8 triệu thôi. Như vậy thì rõ ràng doanh nghiệp sẽ có động thái là bây giờ tự dưng tôi lại phải trả thêm 2 triệu cho mỗi một công nhân, thì tôi sẽ giảm số lượng công nhân tôi thuê. Và vì thế cho nên là thất nghiệp gia tăng. Được chưa? Thế thì cái institutional unemployment là nó happen when the government put on some policy. For example, the minimum wage is a very typical policy that can lead to a higher unemployment rate. Ok. Thì đấy là những cái loại của thất nghiệp các bạn nhé. Có cái khái niệm về tỷ lệ thất nghiệp tự nhiên, ký hiệu là U, hay chúng ta gọi là natural rate of unemployment, thì nó là cái tỷ lệ thất nghiệp tại cái thị trường cân bằng, thị trường lao động ở trạng thái cân bằng, được chưa? Và natural rate of unemployment is normally determined at the natural rate of output. Thường nó sẽ ở trạng thái nền kinh tế ở trạng thái sản xuất ra sản lượng, mức sản lượng tiềm năng. Đó. Thì because we are running out of time now, so I would like you to think of some cost of unemployment. What do you think is the cost of unemployment to the society and to the employee? Theo các bạn thì những cái giá phải trả của thất nghiệp ấy, hoặc là những cái chi phí của thất nghiệp ấy, hay cái tác động của thất nghiệp ấy, đối với nền kinh tế là gì? Tác động của thất nghiệp đối với bản thân người lao động là gì? Được chưa? You can think of that. Just some idea that the unemployment can lead to a low income for you, for the employee, right? So you don't have income now when you are unemployed, or your income decrease, so that leads to a lower living standard for you, for employee, and also put on some burden for the society. Okay, higher criminal rate, for example, right? And misallocation or inefficient allocation for people. Okay, and so that are some of the costs of unemployment. All right. In few other slides of the chapters, as a PowerPoint here, you see the unemployment rate of some country.
the USA, in the Europe, and some country in the Asia region. So there's some in Vietnam as well, and there are some figure there for you to see the unemployment rate. So just have a quick look at this one. This slide. Yeah. So this is unemployment rate in Vietnam from 1999 to 2020. So we see that we are very fine, that the unemployment rate is below 3% mostly, right? And you see there, yeah, the highest number was in 2001, I think, 2.76%. And this is because of the Southeast Asian financial crisis, khủng hoảng tài chính châu Á trong cái thời kỳ này và đặc biệt là khu vực Đông Nam Á chúng ta bị ảnh hưởng, cho nên là cái tỷ lệ thất nghiệp của chúng ta tăng lên đến đây 2,76. Mặc dù vậy thì nó vẫn tương đối là thấp, đúng không? Thì còn những năm gần đây của chúng ta thì chỉ khoảng 2, mấy %, 1, mấy % thôi, và đến 2020 chúng ta 2,27%. Do cái ảnh hưởng của Covid, đúng không ạ? Năm nay thì có thể cao hơn một tí. Cái tính toán này thì chúng ta tính những người thực sự thất nghiệp thôi, chứ chúng ta không tính những người mà thu nhập giảm thì nó là 30 mấy triệu, 31 triệu người bị ảnh hưởng cơ, chứ còn lại thì thất nghiệp theo cái nghĩa là bị mất việc hẳn á, thì nó chỉ có 2,7% thôi. Ok. Rồi, như vậy là chúng ta đã kết thúc cái bài hôm nay về inflation và unemployment. Okay, I'm going to send you the recording and also the slide for this one on Google Classroom. Okay, so next topic, next week we are going to have a review and a midterm test, all right? And the final week, we will have the final chapter on open economy. Okay? Next week is midterm test and a review. Yeah, so we